Hello anh em, chào mừng các anh em đã quay trở lại với Maximum. Mình là Nas. Với châm ngôn ngã ở đầu gấp đôi ở đó, mình luôn cảm thấy cực kỳ là hào hứng khi trải nghiệm các tựa game gacha để thử nhân phẩm của bản thân đang nằm ở mức nào, đến mức không thể đếm nổi số game gacha mà mình đã từng chơi qua luôn. Vì thế, dựa trên kinh nghiệm 3 đời chơi game gacha của mình, trong video lần này, bọn mình sẽ cung cấp cho anh em 10 tựa game gacha đáng chơi nhất trong năm 2021. Nếu anh em thấy video của bọn mình hay và bổ ích, đừng ngại ngần gì mà bấm ngay nút like, share và subscribe nhé. Còn nếu có các tựa game mà Maximum bỏ lỡ thì hãy để lại bình luận bên dưới để bọn mình cùng trải nghiệm nhé. Còn bây giờ thì chúng ta hãy vào nội dung chính của video đi nào. Đầu tiên, chúng ta cần phải hiểu rõ gacha là gì. Gacha là một từ có nguồn gốc từ Gachapon, là một loại máy bán hàng tự động của Nhật Bản phân phối các viên nang nhựa có chứa đồ chơi. Các đồ chơi thường là các nhân vật chính của các bộ truyện tranh hoặc phim hoạt hình nổi tiếng, và mục tiêu của người mua là hoàn thành được một bộ sưu tập. Và ở đây gacha game tức là những game có hệ thống quay trúng thưởng, đa phần sẽ là free to play. Nhưng để có được những món đồ đặc sắc hơn, trang phục hào nhoáng hơn, nhân vật đa dạng hơn, người chơi hệ free to play một là cày cháy máy một loại tài nguyên đặc biệt của game, hoặc là xem quảng cáo. Bằng không thì cách nhanh nhất là móc hầu bao ra. Nhưng ác mộng đến đây thì vẫn chưa có chấm dứt đâu. Các bạn đừng có tưởng bở, cứ có tiền thì mua tiền cũng được nhé. Mà để nói chính xác hơn là có tiền thì sẽ có cơ hội để có được thứ bạn muốn. Xin lưu ý ở đây là có cơ hội thôi đấy nhé. Mọi thứ còn tùy thuộc vào nhân phẩm. Đôi khi dòng đời đưa đẩy thì anh em cũng có đấy, nhưng mà chỉ có mỗi cái nịch thôi nha anh em. Còn bây giờ, Maximum sẽ giới thiệu cho các bạn 10 game gacha thật sự hay để chúng ta có thể thỏa mãn cái máu thích thử vận may nhé. 10. Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends chắc hẳn là cái tên ai cũng biết, khi một thời từng dí quảng cáo các game thủ trên khắp các phương tiện giải trí và mạng xã hội. Đây là một game role-playing game 3D theo luật phát hành trên cả hai nền tảng iOS và Android. Lối chơi tuy không đẹp và mới mẻ, nhưng bù lại ấn tượng đầu tiên đập vào mắt tôi là cấu hình 3D tuyệt đẹp của nó so với một con game mobile thế này. Ngoài ra đi kèm với đó là còn một màn campaign được nhà phát triển đầu tư khá kỹ lưỡng về mặt lồng tiếng, cũng như các trận đấu boss khủng. Game có cả một hệ thống tướng khủng từ 16 chủng tộc khác nhau, tha hồ cho anh em nhảy vào mà lựa chọn. Thậm chí có những Demon Girls cực kỳ nhìn sướng con mắt, điển hình như... Cá nhân mình nghĩ thì dàn này là ăn đứt dàn Demon Harem của thánh Helltaker rồi. Cùng với đó là những hiệu ứng, skill trong game được thiết kế khá là bắt mắt. Nếu anh em đang tìm một con gacha role-playing game thuộc tiếp fantasy với cấu hình chất mà không cần đem nước đi cất, thì Raid Shadow Legends sẽ không làm anh em thất vọng đâu. 9. Star Wars Galaxy of Heroes. Sở hữu số điểm 4.2 cùng với hơn 50 triệu lượt tải trên Google Play Store, được phát triển bởi game Corridor Games. Tuy ra mắt vào năm 2015, nhưng game được cộng đồng fan hâm mộ vũ trụ Star Wars chào đón rất là nồng nhiệt. Trong game này, anh em sẽ vào vai trò một người đội trưởng, đi thu thập các nhân vật cùng các tàu không gian khác nhau. Và nhiệm vụ của bạn là đưa cả team đến với chiến thắng qua các cuộc chiến khốc liệt giữa các vì sao. Trong game, anh em sẽ còn gặp lại các nhân vật đình đám trong series phim bom tấn cùng tên nổi tiếng. Chẳng hạn như chủ nhân của meme I'm Your Father, thanh niên số nhỏ và nạn nhân của câu nói trên luật Yoda nhỏ mà có vỏ. Thậm chí cả con robot R2-D2 cũng được đưa vào. Ngoài ra, game còn cho phép anh em co-op với bạn bè để chiến đấu. Nếu anh em muốn chơi role-playing game kết hợp phiêu lưu ngoài vũ trụ cùng các nhân vật ưa thích trong Star Wars, thì còn chần chờ gì, vì đây là một lựa chọn hoàn toàn hợp lý để trải nghiệm. 8. Azure Lane. Azure Lane là một trò chơi bắn súng di chuyển hai bên màn hình được phát triển bởi Shanghai Manju và Xiamen Zhongxi tại Trung Quốc. Phát hành vào năm 2017 nhưng lại được giới Weibo ưa thích cực kỳ từ lúc mới ra mắt đến nay, đặc biệt là ở thị trường Nhật Bản. Game lấy bối cảnh một thế giới khác xảy ra chiến tranh do sự chia rẽ của liên minh Azure Lane, hình thành nên hai phe đối lập là Azure Lane và Crimson Axis. Bản thân tuy là một tựa game cũ, nhưng được cái độc mà còn lạ trong cái bảng xếp hạng này. Đồng thời các nhân vật trong game còn được chọn để cosplay rất nhiều. Điều làm nó khác biệt là sở hữu cơ chế gameplay đơn giản, là sử dụng các nhân vật nữ chibi dễ thương, được thiết kế dựa trên những tàu chiến để đi bắn nhau. Trò chơi còn có những yếu tố khác như tùy chỉnh ký túc xá và kết hôn với các nhân vật. Và việc sở hữu một cái kho siêu to khổng lồ với số lượng hơn 450 em waifu điển hình như U47, Ibuki, Azuma chẳng hạn. Thật ra mình chỉ liệt kê ba em này tiêu biểu vì theo mình là vì sức mạnh của các em ấy từ con tàu.
chứ không phải là vì mấy quả tâm hồn bá đạo đâu à nha. Tuy vậy không thể phủ nhận rằng tâm hồn của các nàng này chính là sức hút mãnh liệt khiến cho các anh em game thủ phải phi tiền ra mà lem các em về team. Còn đem về team xong thì làm gì thì tôi không biết đâu à nha. 7. Pokemon Master X. Thêm một tựa game gacha dựa trên series phim hoạt hình kinh điển mà các bạn trẻ xứ Đông Lào hầu như ai cũng biết, đó là Pokemon Master X. Là một fan Pokemon thì hầu như anh em không thể bỏ qua được, vì game sẽ cho phép chúng ta trải nghiệm một thế giới trong vũ trụ Pokemon mới lạ và đẹp mắt. So với các dòng game Pokemon kinh điển ngày xưa, game được ra mắt vào năm 2019 với cái tên gốc là Pokemon Master, nhưng đến tháng 8 năm 2020 mới có thêm chữ X vào. Cũng như truyền thống game Pokemon trước đây, mục tiêu đặt ra trong game chỉ là đơn giản trở thành nhà huấn luyện viên Pokemon vĩ đại nhất. Tuy nhiên, điều làm nên khác biệt và đặc sắc đó là hệ thống quay tay, quay gacha với nhiều chủng loại Pokemon đa dạng để đưa người chơi tha hồ lập đội. Điểm trừ duy nhất của chúng ta có thể thấy sẽ là phải tốn khá nhiều thời gian để quay ra được một con Pokemon mình muốn, với cái giá khoảng 3 đô cho một lượt quay. Allow me to lend you my strength whenever you should need it. It's time to move. 6. Love Live School Idol Festival Music Rhythm Game. Nãy giờ thì chúng ta đã cùng trải nghiệm qua nhiều tựa game đánh đấm rồi. Giờ hãy cùng nhau chill cho một con game âm nhạc độc đáo với các ca khúc từ sôi động đến nhẹ nhàng làm say đắm lòng gamer. Đó là Love Live School Idol Festival, một tựa game made in Japan, đất nước nắm thầu ứng dụng GAV nổi tiếng mà biết bao thế hệ thanh niên xứ Đông Lào hầu như ai cũng chết mê chết mệt. Game được sản xuất bởi K-Lab và cho ra mắt vào năm 2013. Tính đến nay đã nhận được trên 5 triệu lượt tải cùng với một con điểm khá là cao là 4.5 trên Google Play Store. Game có hai chế độ chơi là Story, tức là anh em sẽ vào vai quản lý mà để chăm sóc mấy cục cưng idol của mình từ sinh hoạt cho đến tập luyện. Còn Live, tức là trình diễn và anh em chơi trên nhạc nền khi các bé trình diễn để nhận điểm. Và điểm đó sẽ được xếp hạng trên bảng vàng và so sánh với các người chơi khác. Là một quản lý, anh em có thể sắp xếp ra một ban nhạc gồm 9 người để trình diễn. Và các thành viên trong đó thì có thể nhận được thông qua chơi Story hoặc là quay gacha. Rất may mắn là hệ thống gacha của con game này hoàn toàn thân thiện với môi trường, thân thiện với các anh em, đặc biệt là hệ free to play. Khi mà game đảm bảo cho các anh em sẽ quay ra được một con idol cấp SSR sau mỗi 10 lượt. Tuy nhiên, để có được idol cấp UR thì game sẽ đảm bảo cho anh em nếu như xui xẻo đến mức quay đến lần thứ 249 chưa ra thì lần 250 anh em sẽ tích đủ đá để đổi bất kỳ một con cấp UR nào mình muốn. Còn Star Game đâu ra mà để quay số lượng nhiều đó á. Anh em chỉ cần sáng dậy mở mắt ra là chơi game, hoàn thành các event, chăm sóc các em idol của mình từ A đến Á. Chiếu với các bài nhạc thì sẽ sớm tích đủ Star Game mà quay thôi. 5. Fate Grand Order. Nhà cái mặn nhất là gacha thì chắc hẳn đa số anh em ít nhất cũng đều nghe đến rồi. Game được xây dựng dựa trên một bộ tiểu thuyết hình ảnh nổi tiếng của Nhật. Fate Grand Order là một game mang phong cách chiến đấu theo lượt. Anh em sẽ vào một vai Master, triệu hồi và chỉ huy một nhóm Servants để chiến đấu. Câu chuyện trong Fate Grand Order chủ yếu xoay quanh việc bảo vệ lịch sử khỏi các thế lực xấu. Đồng thời các Servants cũng có câu chuyện riêng để chúng ta có thể khám phá. Khi mà các nhân vật lịch sử lừng danh điển hình như Leonidas hay Napoleon đều bị Weibo hóa hết. Game thu hút chúng ta trong lối chơi phối hợp combo kết hợp với các Servant sao cho hợp lý, dẫn đến việc thu thập các Servant là cực kỳ cần thiết. Thế nhưng tỷ lệ quay trúng lại cực kỳ thấp. Nhưng điều đó không ngăn cản được các gamer có máu ăn thua cũng như fan ruột của vũ trụ Fate. Điều đó khiến cho doanh thu của FGO ước tính khoảng 3 tỷ USD vào năm 2019. 4. Epic 7. Đây là một trong những tựa game đắt khách nhất trên Google Play vì kể từ ngày ra mắt vào tháng 8 năm 2018 cho đến nay, Epic 7 đã có hơn 5 triệu lượt tải. Game mang phong cách chiến đấu theo lượt kinh điển nhưng bù lại là hình ảnh đồ họa đậm chất anime và cực kỳ đẹp mắt so với một con game mobile. Và điều đặc biệt khiến cho Epic 7 xứng đáng xếp hạng 4 là cơ chế gacha thoải mái cực kỳ phù hợp dành cho người chơi hệ free to play. Cơ chế gacha được chia ra làm 5 hệ như sau: Covenant, Mystic, Moonlight, Friendship và Bet. Cùng với số lượng nhân vật tính đến nay là 204 nhân vật, với thiết kế cực kỳ xinh xắn, đủ để chiêu lòng fan anime như Assassin's Creed hay Challengers Domine, vân vân và mây mây. Nhiều người xem Epic 7 không đặt nặng chủ đề waifu hóa và nerf đi số đo bao vòng của các nhân vật nữ là một điểm trừ, nhưng cá nhân cho nó là một điểm cộng.
vì nó mở đường cho sự hiện diện của những thành viên siêu ngầu lòi như Matteo Arcane, Zeno và Charon. Bởi vì phái mạnh anh em chúng ta chơi game không chỉ duy nhất vì cái đẹp, đôi lúc chúng ta vẫn phải được thỏa mãn bởi những sức mạnh cục súc và những cá tính ngầu lòi, đúng không nào? Còn về trải nghiệm game, mỗi ngày tỉnh giấc cất bước vào vùng đất Orbis, anh em sẽ lại được nhận một lượt quay miễn phí. Nên có thể an tâm tối ngủ ngon dù bản thân không đủ máu để nạp, nhưng dàn harem dưới trướng mình vẫn sẽ mạnh mẽ, vẫn sẽ sánh vai được với các cường quốc Nam Châu. Chỉ trừ khi nhân phẩm anh em thấp quá sức tưởng tượng, cần được phụ đạo bồi dưỡng thêm. I would give my life. Honkai Impact 3. Từng là đứa con cưng của Mỹ hố rồi, nhưng cho đến khi sự ra đời của game gacha Impact, Genshin Impact. Tuy nhiên, chúng ta hầu như không thể phủ nhận những thành công mà Honkai Impact 3 đã đạt được. Sở hữu lối chơi action role playing game với những bộ phận kỹ năng đánh đấm phối hợp theo combo giữa các nhân vật cực kỳ đã mắt, khiến cho những chiếc điện thoại yếu phải khóc ròng. Không chỉ như vậy, game còn sở hữu một số lượng nhân vật trong game toàn là nữ, đầy đủ các thể loại từ những tâm hồn biết nhún nhảy cho đến loli răng khểnh các kiểu để chiều lòng anh em. Tất cả đều được cho chuốt rất tốt về mặt ngoại hình theo phong cách anime, cũng như các trang phục đi kèm theo, đủ bắt mắt để anh em móc hồ bào ra mà hỉ hửng rước về. Ngoài ra, game còn sở hữu một storyline theo mình là khá deep và càng về sau thì càng khá dark. Hệ thống gacha của Honkai Impact chia làm nhiều tab, và tùy tab mà giá một lượt quay sẽ dao động từ 150 crystal đến 280 crystal. Thứ này anh em có thể dễ dàng farm được trong quá trình chơi game hoặc thực hiện các nhiệm vụ sự kiện. Tuy nhiên, để tạo điều kiện cho anh em free to play, Mỹ hố rồi cũng có cung cấp bảo hiểm gacha cho anh em với 10 lượt quay thì sẽ chắc chắn rơi ra con ghệ mới hoặc vũ khí 4 sao. Ngoài ra còn có bảo hiểm rơi ra nhân vật hạng S nhưng hoạt động khác nhau tùy thuộc vào tab. Điểm trừ nhỏ duy nhất theo cá nhân mình là game lồng tiếng cho nhân vật trong các đoạn hội thoại chưa thực sự có tâm, và biểu cảm thì hơi đơ lặp đi lặp lại đôi lúc khiến cho anh em tuột hứng. 2. Orc Knight ra mắt chính thức trên thị trường toàn cầu vào năm 2020 và mang danh hiệu một trong những game gacha đáng chơi nhất kể từ lúc đó. Lối chơi trong game tuy không mới nhưng chắc chắn nó cũng không hề lỗi thời, khi tính chiến thuật trong game cực kỳ được đề cao vì mỗi nhân vật trong các trận chiến phải được anh em đặt ở vị trí hợp lý thì mới hoạt động hoàn hảo được. Đồng thời với sự kết hợp giữa đồ họa 2D và 3D mang lại cho người chơi những trải nghiệm rất tuyệt vời. Câu chuyện thú vị của game xoay quanh về việc bạn là một thành viên VIP của Rose Island, công ty dược phẩm chuyên chống lại căn bệnh nhiễm trùng chết người. Nhiệm vụ của bạn là chiêu mộ quân cho mình và đào tạo. Cốt truyện thú vị dựa trên hậu thảm họa ở hành tinh Terra, khi mà một loại virus nguy hiểm đang lây lan nhanh. Nhiệm vụ của bạn là ngăn không cho kẻ địch xâm nhập vào các khu vực bằng cách đặt các operators. Nếu ai từng chơi qua tựa game huyền thoại Plants vs Zombies thì chắc sẽ nhanh chóng quen với Orc Knight. Đồ họa 2D kết hợp với 3D mới lạ, lối chơi theo quy tắc gacha tuy không mới nhưng chắc chắn không bao giờ lỗi thời. Tính chiến thuật trong game cực kỳ được đề cao, do đó mỗi nhân vật bạn chọn trong trận chiến đều phải được đặt ở vị trí hợp lý để mang lại hiệu quả sử dụng cao nhất. Và đặc biệt nhất là cơ chế gacha của Orc Knight cực kỳ thân thiện với người chơi hệ free to play, khi nó đảm bảo anh em sẽ nhận được ít nhất là một tướng 5 sao với 10 lượt quay đầu tiên. Thậm chí còn có hệ thống đảm bảo anh em sẽ nhận được tướng 6 sao nếu không may phải try hard đến lần quay thứ 99. 1. Genshin Impact. Và đây là quả bom tấn role playing game của năm 2020, một tượng đài của làng game gacha cho các anh em hệ Weibo anime. Sở hữu lối chơi độc lạ lấy cảm hứng từ game Legend of Zelda. Cách thiết kế nhân vật nam và nữ đều rất đúng theo phong cách vắt ví tiền của Mỹ hố rồi. Đồng thời còn có một đội ngũ nhân viên lồng tiếng nhân vật rất chỉnh chu ở cả 3 ngôn ngữ. Ngoại trừ nhân vật chính ra hầu như chẳng nói gì. Genshin Impact sẽ đưa chúng ta vào thế giới Teyvat, trên hành trình tìm lại người anh em gái thất lạc của mình với sự giúp đỡ của Paimon, phụ trách nói thay cho nhân vật chính và là thực phẩm lúc nguy cấp. Game hiện tại đã ra mắt tổng cộng 32 nhân vật, nam có, nữ có, myth có và trap cũng có. Thậm chí có cả lứa tuổi thiếu nhi, ví dụ như con Terrorist Loli cũng có. Điều làm nên khác biệt của Genshin Impact là hệ thống gacha có bảo hiểm. Nghĩa là anh em nếu một ngày đẹp chơi quay gacha nhưng xui xẻo quay đến lượt thứ 89 vẫn chưa ra nhân vật hay vũ khí 5 sao thì lượt 90 sẽ có nhân vật hoặc vũ khí 5 sao. Điều này nhằm đảm bảo cho anh em lỡ có vắt khô máu vào game thì vẫn được cái gì đó gọi là xoa dịu nữa đâu. Tuy đã xuất hiện khá nhiều phốt,
thậm chí có pha tự bóp giá bản thân. Thế nhưng Genshin Impact cho đến nay vẫn đứng vững vàng trên thị trường game. Trong tương lai, tượng đài này có đi vào vết xe đổ của các tựa game khác hay không do nhiều vấn đề khác nhau. Điều này còn tùy thuộc vào Mỹ Hố rồi. Còn hiện tại, anh em muốn chill trong thế giới fantasy, muốn ngắm các em quy bù, muốn giả lập chơi trốn tìm, giả lập vượt chướng ngại vật, giả lập xe ngôi nhà mơ ước, giả lập hẹn hò, thì con chân Chujima không bước vào thế giới của Genshin Impact. Và đó là phần kết cho video ngày hôm nay. Nếu anh em thấy hay thì đừng ngại bấm like, share cũng như subscribe để kênh có động lực mà sản xuất những video chất lượng. Cũng như để lại bình luận bên dưới về nội dung anh em muốn Maximum chặt chém nhé. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.